Chào mọi người đã đến với tập tiếp theo của Assassin Creed Valhalla nha. Giờ chúng ta sẽ về báo tin cho Ranphi nha anh em. Thì mấy hôm nay thì cũng không có thời gian để làm nội dung nữa. Tiền hôm trước thì mình bận công việc cho nên là không có làm nội dung. Và hôm nay thì ngày hôm nay thì kiểu như mà ngày hôm qua anh em, ngày hôm qua thì bị sốt anh em nên là cũng không có làm nội dung được. Thì hôm nay cũng xin ở chỗ làm của mình nó xin nghỉ một ngày để làm nội dung cho anh em xem này. Ôi, kênh mấy hôm nay không làm video thì nó hơi bị lớp nha. Giờ chung ok, mình quay lại ở đây nào, né ra nào. Bây giờ nên kết thân với một liên minh mới thôi. Who could Gothan be? One of us? Vào đây nói chuyện. I bring fair tidings, Ranvi. Tôi mang về tin mới đây. Hemin Yaya đã qua đời. Clan remains allied to us. Sad news, but you made the best of it. I saw my old friend Vili on my visit. He is their Jarl now, and he has pledged to aid us in times of need. Giờ nó là thủ lĩnh mới rồi đây. Thì. Bây giờ định nên kết thân với liên minh mới thôi. Cho tôi xem bản đồ liên minh. Còn hai khu vực này đây. Cái nào cũng cái này yêu cầu sức mạnh 90 à. Cái này đi. Basim has claiming to have found the woman Fulke and asking for your Tìm aid. thấy người phụ nữ Fulke và nhờ anh giúp sức. Ông ta đang có tin tức gì của Sigurd không? But if he has found the paladin Fulke, Sigurd cannot be far behind. Được thôi. I will go as soon as I can. Good. Be safe, Eivor. Báo cáo nhé, Eivor. I should find him soon. Ủa đường ra ở đây rồi, đường ra đây rồi. Tìm cho nói chuyện với Basim. Ủa Basim đây luôn hả? À không. Basim has brought word of Sigurd's location. Thằng Đát này mà. We're leaving at once to find him. Well done, Eivor. After so long, it finally occurs to you to search for our Jarl. I applaud your half-hearted effort, but I will not be joining you. Dag, this is Đây no không phải trò joke. đồ On lên the ship thuyền nào. now. Someone needs to stay home and direct the affairs of the settlement. As you seem to shun this place as often as possible, it must fall to me. Hình như là thằng Đát với mình là hình như Sigurd's life is at stake. We need hình như you thằng there. Đát với mình hình như là đang bị bất đồng quan điểm rồi đấy. Do you doubt me so completely that you will not raise an axe to save your Jarl? A fine way of putting it, wolf-kissed. But go, find the Jarl, bring him back. Only do not get lost along the way, as you seem to more and more these days. This is not done, Dag. We will speak when I return. Chúng ta sẽ nói chuyện khi tôi trở về. Eivor? A moment. Tìm cho nói chuyện với Basim. Ui xa thế. Nếu mà xa quá thì ok, tay le thôi. Ở khúc này à. Sẵn vừa đến nhiệm vụ thì ở đây có một cái lấy điểm chỗ lấy tầm nhìn đây. Thì mình sẽ lên đây lấy tầm nhìn. Trong khu vực trong map này nói chung mình cũng chưa khám phá hết được anh em à. Nếu mà xét về vào bản đồ họa thì mình thấy cái phần Odyssey thì nó sáng sủa và nhìn nó nét hơn cái phần này, nét hơn nhiều.
Khung cảnh nhìn cũng đẹp nha. Không biết là làm chủ nhiệm vụ ở khu vực lãnh thổ này không biết có đi vào mấy cái pháo đài hành trì này không nha. À, nó nằm bên này. Ba xem đâu? À, trong khu vực này à. À, đây rồi. Kia phải ba xem không? Ba xem đây rồi. What I mean to say is faith is paramount. Yes, for without it, Christ's sacrifice means nothing. He died to save us, did he not? From the original sin of Adam and Eve. Yet evil persists. Yes, evil persists Sẽ còn phải because he bởi gave us free người will. cho chúng ta ý chí tự do. Một đứa trẻ sơ sinh bị giết bởi một bào chúa thì có ý chí tự do không? Có không? Thế tôi là như thế lại đơn giản quá. Whose heart is torn from his chest by the wolf. Judas, who was predestined to betray the Nazarene. Some argue Judas was used. Do my ears deceive me, brother Hortbert? You question the scriptures? Declare Judas an innocent? A preposterous blasphemy. No, that is not what I said. Brother Cedric, am I not the most pious of his servants? Out! Out! Xong bị đuổi ra ngoài này. Making new friends? A person's tongue gives you a taste of their heart, Eivor. And such information is often useful. And how do these sallow Christians taste? It was only a figure of speech, Eivor, and I have tired of it already. Is this how it must be between us? Of course not. I'm grateful that you have come. So what of the Joy Kanga Fulka? In your message, you said you tracked her to Kent. She is here somewhere, and as of last month, Sigurd was with her. But there is no guarantee this will be the case tomorrow. So, what is your plan? Kế hoạch ông là Even gì? near God's heartland, a heathen and a heretic. To hunt Fulke, we'll need a Christian snare. Fulke is hardly a saint Bản thân himself. Thuki cũng chẳng phải một vị thánh. Những kia tô hữu này đang ghét cay ghét đắng. Đúng đấy, nhưng không như chúng ta. Cô ta hãy tỏ ra giống như She một won't người hide trong số from họ. everyone, not with a prisoner in tow. So, where to begin? I've made a Thì bắt friend, đầu từ đâu đây? Abbot Cunibert, full of pious fire, but with ambition that far outweighs his wit. And what does your friend Cunibert know? Come, I will introduce you, and we'll hear the full tale together. Have you found some peace in your time alone, Basim? I am always at peace, and never alone. I move among the people of the world with great joy. I watch them, study them, learn from them at all times. This is our duty. The Sứ hidden mệnh one's của các calling. ẩn nhân. You know, for the first time since Ông biết we không, met, lần đầu tiên you kể từ sound lúc ta more gặp like nhau you're a và ông princess lại than nói học yourself. trò của ông. Surely Hytham sounds like me, if I have taught him well. Your creed and your tenets, you mean? That's right. And a sense of, how should I say, deep responsibility to the betterment of mankind. That's quite an ambition. But it doesn't explain what you see in Sigurd. My brother is not so generous. Ah, but your brother is someone special, important, and I want him to see that. I hope to show it to him. Is this not a blessed plot? God's own country. And this Eden should be given to his servants to tend. Abbot Cunibert, this is the Norse I spoke of. Ah, yes. And quite a fearsome one at that. Basim says you know the paladin Fulke. Indeed. The Lady Fulke passed this way not more than a month ago. We talked, we drank. Very pleasant woman. And where is she? Eivor cô will ta be your đã ở axe, đâu rồi? Abbot, whether to fell a tree or hew the limbs from an enemy. What have you promised him? Ông đã hứa gì với ông ấy Just vậy? a trifle, Eivor. A little problem I believe you can help me with. Speak your terms plainly, Abbot.
I will decide Tôi if sẽ the quyết bargain định is vụ worth thương my lượng này time. có đáng cho tôi bỏ thời gian Your không. wolf shows its teeth, Basim. Let's cut to the point. What favor would you ask in exchange for Fulke? Some weeks ago, our alderman in Kent was called to God. A terrible loss. King Alfred has chosen his replacement, but has not yet announced the name. I must know it. Now. All of Kent will see soon enough which Thane is chosen. Why not wait? I want early access. To woo him before his exalted position is made public and every fool is at his door. Who else knows the chosen man? The king's emissary, sent with a letter of congratulations to the new alderman. Intercept him and bring me the news. Chẳng hắn lại mang thông tin gì cho tôi khi tôi biết gì thêm kia chúng ta sẽ thảo luận. Còn Phúc thì sao? How will Phúc you kỳ find sao? Fulke? I want some kind of assurance. Do you have ears in every church, abbey, and cathedral in Kent? Because I do, and I will find her. And we will do the deeds too staining for a Christian soul. This emissary, how will I find him? Tunbridge Monastery sent word that the king's men always pass a few nights in their hospitality. Begin there. I'll get the alderman's name. You find Fulke. All in Tôi good lấy tên chỉ time. huy quân trưởng. Now, Từ từ, if vẫn we're kịp mà. done, Chúng I ta have mới nói business xong. up the south Còn coast. tôi còn có việc ở Folkestone has the best bờ fish biển, in nhiệm vụ Wessex. bờ biển phía Then I nam. will find you there when the alderman's name is mine. Cunibert is ambitious, Cunibert utterly connected. rất tham vọng, We will not nhưng lại có find quan hệ Fulke rộng. without him. Chúng ta I không suppose we'll tìm see. thấy Fulke. Tôi đoán What will là you chúng do? ta sẽ biết thôi. I'm not done playing with these Christians yet. I will see you in Folkestone. Tới quán trọ Pumbigi. À, ngoài này còn chỗ để đi nữa không? Ở đây có khu vực càn quét luôn này. Không, nhưng mà mình sẽ không đi càn quét đâu. Lúc này lười lắm. Tập trung vào cốt truyện chính đi. Yeah. Chết mẹ, phải băng qua dòng sông nè. Mẹ đành phải bơi qua. Ôi trời ơi. Lặn xuống đây xem có gì không. Không, má dưới này không có gì hết trơn luôn. Mẹ, đây khu vực cấm nữa. Tiện chơi đến đoạn này tiện bị crash game anh em à, đéo hiểu. Ồ mẹ, trong đây khu vực cấm à. Thôi, tốt nhất là cải trang đi. Chơi cho nó giống sát thủ một chút. Alfred's emissary spent a few. Tìm hiểu xem hắn đi đâu hả? Alfred's emissary spent a few days here. Someone may know where he went. Hỏi người dân ở đây xem nào. Welcome.
I must be on my... Chết bà. Ở đâu nha? À, trong này. Nói chuyện nó được. Welcome here. Mày đéo được chào đón này hả? Ok. Có đường nào đi vào không đây? À đây rồi, đường vào đây rồi. You tried to catch flies, or would you like something of me? I'm looking for a man. He passed through here on the king's business. No, bugger off here, or I'll call the guards. Không, là tôi gọi lên canh ấy. Tôi phát ngắt, chắn phát ngắt mọi người. Maybe some coin will lose your lips. Tôi có tiền, liệu anh có muốn trả lời không? Nước đi khô khéo. Tình cờ tôi nghe người của April lâu rồi. Where will I find him? Well, he was pissed as a newt. Last I saw, he was passed out in trees between the arbor and bridge. Oh, now go find someone else to vex. There was a bard drinking with the emissary. I should find him. See if he knows anything. Một gã nhà thơ uống rượu cùng con sứ giả ở ngoài kia. That ale-swamped scarp can't have gone far. Đâu rồi? Ok, dưới này. À đây. You there? You alive? Anh kia, anh còn sống chứ? Patience is a tired horse. Ploddity plod plod. Another tottering teat sucker who can't hold his drink. Let's clear your head. Địt con mẹ nó. Giác nó phức ra ngoài sông nha. Oh, it's cold as a witch's tit in here. Đấy. Mày tỉnh được chưa? God's truce! Fire on you! What infernal wakes me? Anh là nhà thơ. Are you the tale weaver? Gowan the dandelion. Gowan bồ công anh. Vì những hạt giống câu chuyện của tôi bay trong gió vùng Wessex kia. Sao anh lại... You and Alfred's emissary were drinking in the tavern. Tell me where he went. Were we? I was so ale. Perhaps a small and silver thing upon my palm might help me recall? How about something long and sharp in your gut? All right, no need for that. You paint a vivid picture, Dane. He was headed to the White Coast to the southeast. Dover Fortress. Bờ biển trắng phía đông, pháo đài cái gì? Ta nói là nơi bọn họ huấn luyện những kẻ cuồng tôn giáo kia. My thanks. And in return, wisdom. Too much beer bibbing will grow a fool in wit and words. My thanks, weaver of the obvious. Now leave me to my unholy punishment. Đâu rồi? Trời ơi, xa thế. Tìm và lấy tin nhắn. Xa thế. Ok, có chỗ dịch chuyển này. Không sao. Đâu rồi? À, ngoài đằng kia nè. Trong cái pháo đài đằng kia. Được rồi. Trời, dùng ổ cứng HDD mà nó lót game thì thôi lâu phải cả nồi anh em mà. Cũng may là mình làm nội dung cho nên là những cái cảnh mà lót game kiểu này á là mình phải cắt bớt ra. Chứ mà không để nội dung nó dài liên thiên không đáng có nữa. À, đường đi xuống đây.
over. The Đâu emissary is tên sứ somewhere. giả đâu đó quanh đây ha. Perhaps I can find the Biết letter đâu mình có without thể tìm bloodshed. thấy lá thư mà The không gây bards đổ and máu. paladins trained at this fortress. This will not be an easy fight. Đâu rồi? À, trong đây à. I must be careful now. Đâu rồi nhỉ? Tìm lại cái tên sứ giả nữa nè. Without À đây killing à. the emissary, it would keep me out of trouble. Cái đít. Alfred's À, chosen nắp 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 is a nắp nắp thing nắp. called Tetmund. The abbot Cunibert will want to know. Chạy lẹ, chạy lẹ, chạy lẹ. I should meet Basim and the abbot in Falkenston. Báo tin cho Cyberbet. Thôi gọi ngựa đi, gọi sư tử ra. Đi cho nó nhanh. Kiểu này đi chắc lâu lắm. Ô mẹ, bọn lính đi ngang, mình chạy ngang bọn lính vậy, khiêu khích của nó vậy mà nó không có phản ứng gì. Đã xác định kẻ cuồng tín. Ô sao nhiều này. Mẹ, nếu mà khám phá hết chắc cũng mất hơi nhiều thời gian nha. Oh, you must try Eivor, Đây rồi, you have news? anh có thông tin gì chưa? Kent's new elderman will be Thane Tetmund. Tedmund? Oh, the Lord is testing me. He is made mouse by you Danes. Barely leaves his fortress at Roosister. How might I gain his influence if he will not speak to me? Or to anyone? 'Tis a puzzle. To inspire loyalty, Tetmund Để must khơi owe dậy you lòng trung something. thành. Tay mình Such as phải his nợ life. ông thứ gì đó, chẳng hạn như mạng Go sống. on. Tiếp đi. A fortress stormed, a man kidnapped. If you beat back his enemy, saved him from sure death, his gratitude would... Swell. It would Nó know sẽ no không có giới hạn, bounds. nhưng pháo đài ấy But that fortress will sẽ be còn harder khó to mở pry ra open hơn than a nun's hán knees. của nửa tu. What? Perhaps. Có thể đúng Perhaps not. và cũng có thể sai. Are you hiding something, Basim? There is a lumber mill nearby, correct? Gần đây có một dự gỗ đúng chứ? Beamisfield. Alfred invests much in fortifying Wessex and uses our forests to do so. The mill provides his wood. Tedmund is there. Impossible. Không thể How do you nào, làm sao I anh heard biết? rumors that Tedmund had been lured out of self-exile to manage work on the fortifications of Canterbury. Taking him from a lumberyard is less dangerous than assaulting a fortress.
But your rescue attempt will not have the same flair. Is it worth it? It may still work. Yes. Yes. Bring him to the megaliths. And Fulke? Còn Phúc When Kỳ, I have Tedman's fealty, you shall have Fulke. Now tôi sẽ go. thu xếp một đội I giải will cứu rustle nhỏ. up a small rescue party. Được rồi. I do a roaring trade at Reculver and Tunbridge. They pay well for my catch. The monks? Do those parchment-skinned Christians ever eat meat? Don't you believe in Jesus? They refrain because he died for Đi đâu đây ba Sim? Kìa. I'm wary of this Abbot Basim. He is self-serving and evasive. Can he really deliver Fulke? The abbot is a friend of Fulke's. That is clear. So long as he doesn't suspect our motive, we may have a chance. Indeed. This brings to mind a story. Perhaps you've heard of it. The Scorpion and the Frog. A children's story? A cautionary tale. The Scorpion wants to cross the river, but he cannot swim. So he enlists the help of the Frog. The Frog agrees to carry him on his back, extracting a promise that the Scorpion will not sting him. Let me guess. The Để tôi đoán scorpion nha. reneges, Có một blaming kẻ his thoát hứa nature, đổ lại both bản drown. năng rồi hai con The cùng chìm Scorpion ngẫm. crosses the river and stings an innocent man, killing him. So what does this tale tell us? That your stories are clouded and their meaning doubly so? It shows that every tale has 1,000 possible outcomes, many of which are surprising. Đi đâu If này the ông? abbot does not deliver Fulke, he will die at my hand. And we will continue our search. A sobering... Beamisfield is just ahead. Lead. I will follow. Gì? Tìm và bắt cóc. Tedman. Very well. I hope this chase will catch us a plump hen. Đoạn này không đi ngựa vào được à? Tedman's gratitude, he will deliver Fulke. It will cost us nothing. Chết. Mình má biết ngay là cái thằng này nó trâu máu lắm mà. Once the abbot has Tedman's gratitude, Một đòn là chết. once the abbot has Tedman's gratitude, he will deliver Fulke. It will cost us nothing more than this. If that Latin wit keeps his word. Đường đi phò đâu rồi? Trời. Đéo mẹ đâu có con rắn hổ mang này. Mẹ nó ở đâu đây? À trong kia. This area is off limits. No! Protect me! Mày chết. We should on lavanu! Fundia! Kìa nhầm thằng rồi. Flay out! Of the waste welter! Bắt cóc nó làm sao? We should on lavanu! Fundia! He quelados! Inat À đây rồi. Mẹ nó phải hơi hiển thị lên mới được. Who you think I am? Let me go! Stop caterwauling and you'll live. Live! Oh, saints protect me! Silence will save you, Tedmund. Silence, not your saints. Bây giờ phải đi ra khu vực này. Flee, my friend. We have the man we came for. Does this venture not set your blood ablaze? If they see me, you don't prefer working in the shadows.
You don't prefer Mẹ working in giác the cái xác shadows? đi cô bộ. So we have Hơi cồng kềnh, steal a man, đi di chuyển nó bị kill hạn with chế. swiftness, and escape without anyone on our heels. Halt, Danes! In the name of Alfred, King of Wessex, I demand you release his royal Đẹp mẹ subject cái hàng này. into my Cái hàng care. xa nó bớt Come rồi. no closer, Christian, else your man dies by my blade. Please, I'm not the man you want. Keep your eye on this one. He'll be worth a hefty bounty. Any false moves and I will snip your heels. We have your man. Now let's finish this. Giờ thì kết thúc trò chơi mờ ám này đi thôi. Sure, that's Tedmund. He's dressed as a lord. Ăn mặc giống lãnh chúa nhưng bên đó lại lùn và béo hơn tôi nhớ. I'm not Tedmund. I'm not. I swear upon the holy rood, I am not Thane Tedmund. What in heaven's name is happening here? Who are you? Speak quickly. Nó or I'll màu slit kéo your và throat cắt and leave you cổ for the crows. người rồi dứt cho quả ăn bây giờ. I'm called Sugar. Sugar. Tôi là tên tôi Tedmund Sugar. pays me a measly Lãnh coin chúa, to serve as his double. lãnh chúa kết mình trả cho tôi số tiền này Brother thấy hơn Sugar. mấy à. You are far from Augustine's priory. I left the cloisters many moons ago, Your Holiness. The monastic life was not my calling. We can use you yet, Sugar. Summon Tedmund to a meeting. Get him out in the open. Tedmund has no care for me or what I have to say. My orders come by letter, never by mouth. I hardly know the man. You're of no use to us then. Hey, người vô dụng đối với chúng ta, có lẽ nên giết người tại đây ngay bây giờ. Wait. Let me think. Let me think. Danes. To storm the walls, you need Danes. There's a raiding camp west of here I was told to be wary of. Acting as Tedmund, I ordered a band of soldiers to capture them. If you hurry, you may be able to stop this. If another band of Danes wants to join our assault, we'll have the distraction we need to get inside Rochester. If the Saxons don't slaughter them first. I am still Tedmund to the men in the field. I could speak with their captain, send his men away. It's a fearless plan. The Nordnia knit winding paths that cannot be unknotted. It seems Rochester was always in our path. Abbot, stay alert. We'll send word when we're ready to capture Tedmund. And this fool? He knows much of our plan. Chúng tôi sẽ dẫn hắn theo hả? He'll come with us. And if he betrays me, I'll roast his balls over a roaring fire. You will not regret this. My wily ways and quick wit will cease the need for bloodshed. I still might kill you yet, man, if your prattling doesn't cease. Được thôi, đi theo ông này. The rewards for being Tedmund are rapidly diminishing. And how does one become a double? Are there vigorous challenges Mấy cái thằng này and đâu vậy? tests to overcome? I was born with the misfortune of looking like someone else. Ô, có tưởng là đi theo tụi lính kìa. God's chosen path. What took you from... I'm the seventh son of a poor farmer. And not wanting another mouth to feed, my father gave me to Ồ, đây là cái dòng suối nè. Cloistered life did not suit you. I thought there would be great comfort in repetition. Ồ, lạ nha. But instead I found Thấy đéo nào nothing mà but nước prayer cho nó and vẫn chảy đều đều này. toil. The Norns weave strange destinies. Now your life depends on the story you weave for yourself. I'm not a good forger. Still taste leaden, my hands sweat, and I have a stutter when I'm nervous. But I will try. Ah, the cornerstone of all great art. The captain does not know Tedmund well. If we keep our heads, he will not question my orders. I hope. Ui, xác người nằm la liệt này. Let us approach the captain with caution. He drinks too much and does not need a reason to kill us. Those who remain must be saved, whatever the cost. Có chuyện Yes, it is I, Thane Tedmund, coming to Chết discuss mẹ. the orders I gave to you not one day ago. This hamhock will get us all killed. My thanks. Godspeed, I'm Danes! in your debt. This is too risky! này chết. Trời. Mất cả đầu. Mày solo này. Quét sạch doanh trại được rồi. You have my Tied up like it.
Easy. We owe you our lives, friend. These Saxon whoresons would have killed us all. Yes, they would have. And now's your chance to hit back. March with us on Rochester and drain it of riches. I would gladly, friend. But we few will not break those iron-thick walls. And we have no allies in Wessex. None who could be called upon to attack their countrymen. Mercia will heed the call. Gidrich will provide our Viking a horde. We'll send a message to Oxenfordshire. The men of Mercia would gladly take a swipe at Wessex. What is your name, warrior? Có kênh gì Runa hả chiến binh? Egersdottir. Trời We ơi, need tên khó đọc ships, này. Runa. We have a small fleet moored upriver, but the naval chain blocks passage to Rochester's walls. I will remove it, and your people will bring their ships. Now, gather these fallen weapons and armor. Gidrich and the men of Oxenfordshire will need them to hide their Mercian origins. My warriors were denied Valhalla today. I cannot bear the idea of gifting their Tôi phải weapons to chịu more được ý nghĩ Saxons. đem vũ khí Their của họ sacrifice vào. was great. Món quà Their của gift họ sẽ would còn be vĩ all the đại hơn. greater. They will know justice without victory. It will calm their restless shades, I promise. Will your men bring the armor to the battle? And what is our plan? Cái In kế the hoạch của anh là morning, gì đây? we'll go to Buckingham, remind Gidrich of his promise. When you have his bond, meet me on the shore near Rochester with the ships. But Cunibert must be warned in advance. He'll need time to muster his rescue party. Runa, that is your task. I will tell you where to meet him before you leave. All seems in order. At first new light, I will leave. Good. That gives us time to drink. You've traveled so far to carry out your duty. Is this the life of a hidden one? Always on the move? Mine is not the usual path. The Creed does travel. Our ideals are universal. We believe that. So there's nowhere you call home. No place I call home. No. Mid. For me, home is family. But I have no family. No one? Not even Hytham? Parents, brothers, all dead. Cha mẹ anh em đều I chết lost rồi. my parents when I was 9 winters alone. Đây là câu chuyện của Basim. Without Sigurd, I would have. Nếu như bây giờ muốn biết rõ hơn thì chắc phải qua phần Mrat There is always one. để trải nghiệm cốt truyện của Basim như thế nào. Children. They bewilder you. They can cause you so much worry. Fill you with joy. Even stop your heart. And if you're lucky, they replace you. I was not so lucky. I had a son. I miss him terribly. Even now. I'm sorry. Basim. Tôi rất tiếc Basim. He was taken from me. By someone I trusted. A friend. A mentor. A man who I would trust with anything. But a man you trust with anything can take everything. He took all I had. All I had. Rochester will not be an easy nut to crack. Time to prepare. Hả, xích chặn đường thủy ha. Mà giống như phục kích thế này. Ồ, tính ra thì
Ba Sim thì cũng có cuộc sống của ông Ba Sim này coi bộ cũng hăng trầm thế nhỉ. Ủa đi đường nào ra ta? Đi đường vòng này xem nè. Đây đây. À bên kia. Rồi. Ủa đi vào má chắc là phải leo lên đây rồi. Ôi sợ phải tìm chìa khóa nữa. À đây. Giết nó lẹ. Oh shit. Clear this fort and break this chain to get our ship safely upriver. The mechanism should be inside. Đây rồi, có chìa khóa rồi. Nước đi lẹ. Chết mẹ, đi ra đường nào đây? Ra đường nào đây? What the fuck bro? Vậy là phải mở cánh cửa đằng kia. Mày cái chó gì? Kìa. Đâu rồi, bắn nó vào đâu? Vào đây. Vào đây. With the chain down, Gidrich and the ships can get through. Rồi, đi qua tái hợp với đồng minh. Đằng đây à. Mẹ đây sói hoang nhiều này. Con gì vậy? Thôi đi. Eivor, we await your orders. Chúng tôi đang đợi lệnh của anh hả? You brought your weapons and armor. Aye, Raven Tamer. Good. Now we dig in and wait for our friends. Giờ chúng ta án binh bất động. Rồi. Well met, old friend.
When the chance arrived to lodge an axe in the sod of Wessex, you thought of me. Such an honor. Is everything else in place, Eivor? Are we ready to take Rochester? Rồi, Rally our army. We will drag this mouse from its hole. tôi sẽ lau con chuột này ra khỏi hang. Kia nấp cũng kinh nè. Bây giờ lên kế hoạch để phục kích. Cái đoạn này như thấy là cứ lặp đi lặp lại hoài nha. Khi mà chuẩn bị cho một cuộc chiến quy mô lớn. Rồi, trận công thành. Phá cổng, phá cổng. Let's go! Shield! Phá cổng này. Phá cổng này sập chưa? Đây, ra. Sập chưa? Sập chưa? Ok. Phát nữa. Ôi, cái cổng này trâu vậy? Phá hủy những vạt đầu sôi à? Phạt dầu sôi, ok. Mấy cái vạt dầu đâu? Được rồi đấy. Mày đỡ hộ cái. Tống trụ phá hình. Ôn mẹ, binh lính nhiều này. Trời ơi mẹ, cái hàng nạp này một rều là chết. Đấy. Con mẹ mày. Làm sao mà phá? À, bắn mắt xích để hạ cầu keo à. Chết bà. Không lẽ bây giờ tôi đi đường vòng qua? À, đằng kia có đường. Đây rồi. Ném.
Mày cản đường tao này. Chết mẹ, đường ra đâu. Ok rồi. Rồi, tìm và bắt giữ. Tết mình. Là nó ở đâu hả? Đường đi ở đâu đây? Dạ trên kia. À, leo lên còn trên luôn. Một rêu. Chắc là kéo cái này qua. Được rồi. Trời má, người mình nó dính cung tên thôi. Kinh vậy chưa? Mẹ dính chặt mũi tên luôn. Trời. Boss đây hả? Một chiều một. Thế là xong. You dare to take this fortress, Dane? Alfred's army will smear your innards across the battlements. We are not here for stone and sand, Thane Tedmund. I shit on you! You and your toy gods! I will not bow to you like some puppet's lord! I would rather die! How much will your king pay us to keep your sniveling head upon your neck? An army marches upon us from the south. A holy man from St. Hadrian's Priory, backed by a field. Ah, then, Abbot. Kinnebert, God be praised. If riches are all you care about, the church has it in abundance. If the terms are fair, you'll have your freedom. A chest or two of silver for a shit-stained sewer rat. Stay quiet, or I'll not Giữ be yên able to lặng. stop my friend from slitting Kẻo your ta throat. không ngăn cản bạn ta cắt cổ người đâu. Watch yourself, heathen. Bắt cóc nó được kìa. Me too roughly. Lên ngựa. À nhầm, lên sư tử chứ. Phi nhanh lên nào. You will die for the indignities you've showered upon me, Dane. Mẹ nhấn thôi đi chạy nhanh mãi không được tiện. Hèn chi mình nhấn nhầm nút anh em à. Mẹ cứ nhấn còn tròn. Bảo sao chạy nhanh đéo được. Vậy phi nhanh lên đi. Enough. I'll return you to the Saxons. You there, heathens! Let this good man go, or suffer an iron sickness. And what do you offer us in return? Đó lại mày có hỏa thuận này. Mạng của We lost bay many hả? good men storming this keep. It will not be in vain, Christ's slave. 20 chests of silver. Give them what they ask, Kinnebert. Đáp ứng cho chúng đi. Hefty sum that would leave God's coffers hollow. I cannot give it up without some assurance. Tedmund, you extort me in return for my life? You were swiftly met, Abbot. Not long after these scallious worms took my thought. On the Lord's bidding, Tedmund, at prayer, a terrible vision befell me. A host of heathens, your life in danger. A coincidence I find rather ominous, Abbot. Do you... God help you, man. Are you well? I need air. Ôi trời làm gì vậy? Ôi sao bị hấp hối luôn này?
He's dead. The work of poison, no doubt. Là hậu quả của chất độc. Rouse the man. Ông này bị hít phải chất độc gì đấy. Poison. How does the man die of poison in our arms? Many great kings and paranoids have carried poison in times of war, as an alternative to capture and ransom. A catastrophe! Alfred will choose another and... By the saints! Alfred! How will I explain this to the king? We followed this road to its end, Cunibert. You may not like where it led, but you owe us our half of the bargain. You shall have your paladin. I need a day. Return to my abbey tomorrow, and you shall... Oh dear. These delays are grinding at my bones. We should abandon Cunibert. Find Fulke ourselves. Peace, Eivor. Speak Hãy with nói chuyện với Giebrich and Reddit. relieve him of his oath. Dạ, giỏi phóng ông ấy, hỏi lời nguyện. Được rồi. Nói chuyện với Reddit. Đây à. Thế ok. Coi bộ video này nó cũng dài quá anh em. Thế mình cũng sẽ tạm ngưng video tại đây đi nha.